Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Chỉ quan sát này, lơ là trong vòng 15 ngày này, hiểu không? Đó, một cái cành đầu đọt như này mà ba con bò xít như này, đó nó bám vô này thì thôi chứ nó cắn tạ tơi cái lá là phải các chị. Đây, riêng một cái cành nó ba con rồi. Đây, bộ lá này, đấy, bộ lá mình dưỡng ra cái để lì lì một chút, nhưng mà thành ra là không hiệu quả thế nào luôn. Mình giảm được cái lượng thuốc mình đây, nhưng mà bây giờ là những cái số lá như này nó cắn này, thì các chị thấy không, tạ tơi hết lá luôn. Đây, sâu này. Đấy, mến chào các bác chị, chào tất cả mọi người, chúng ta lại gặp nhau và hôm nay lại tiếp tục công việc chăm sóc cho cái dàn diễn viên điện tử sầu riêng đông con này. Thì tập trước thì em cũng đã chia sẻ cách đây mấy ngày rồi, thì cũng thăm vườn và chia sẻ các bác chị cùng nắm bắt về tình hình cái kéo đọt và đi đọt, và để trước khi thời kỳ làm bông làm trái thì một số cây thì nó đã đi ra trước và mở trước rồi. Đó, như cái cây tơ này các bác chị quan sát là nó đã ra và bắt đầu mở, chuẩn bị gần lụa rồi. Đấy, và một số thì đang tiếp tục đi, còn những cây già này thì có số thì đã đi ra chòm thì già rồi, có chòm thì lại, nhưng nói chung năm nay hình như là hầu hết vườn nhà nào cũng đi không được đều cho anh chị. Đó, như cây này bây giờ anh chị quan sát là vừa rồi nó cũng đã đi được một cơi vừa vừa thì bắt đầu là hơi lá hơi chuyển sang lụa. Bây giờ hắn này tiếp tục phóng ra này, những cái chỗ nào mà chưa đi là bắt đầu nó phóng ra. Mà như cây này các bác chỉ quan sát là dày luôn nhá, nó đỏ luôn, bắt đầu chuẩn bị mở lá rồi. Nắng ráo như ngày hôm nay là một hai bữa nữa là bắt đầu là nó sẽ bung lá ra thôi. Thì hôm nay em sẽ tiến hành ra để xịt bảo vệ cho nó. Thì cách đây cũng phải nửa tháng trời rồi. Được trước khi đi ra để xịt tưới gốc cho nó thì mình mất cái motor. Thì sau đó thì cũng không xịt nữa, thì cũng để chơi thêm và canh cái lượng đọt nó như thế nào, tình hình và cái sự cắn phá của các côn trùng, rồi sâu hại, rồi các nhện như thế nào. Thì cũng đã thấy phát hiện có những cây lớn là đã có cái hiện tượng là rầy bông và rầy xanh, có cả nhện đỏ này các chị. Nắng lên bắt đầu là có nhện đỏ nó đã bắt đầu tấn công nhiều rồi. Đó, như cái này các chị quan sát là 2, 4, 6 cặp lá này. Bây giờ chuẩn bị tiếp đang đi tiếp này, là thành cây nó cực khỏe nhá, lượng đọt nó đi nó phóng đỏ luôn. Đấy này, bây giờ tay cái tầm gần các chị quan sát này. Thì hôm nay em quyết định sẽ bảo vệ cho nó một đợt để giữ cái cây đọt này nhá, không có mấy cái con rầy nó sẽ ăn hết, răng cưa hết cái lá này cũng chết dở. Đó, như cây này bây giờ bắt đầu là lại tiếp tục phóng ra này. Đợt trước cũng đã đi những cái đoạn này là bắt đầu có số lụa, và số thì bắt đầu là gần lụa này, mà những chỗ phía trên là bắt đầu là lại tiếp tục phóng ra, phóng ra cực khỏe luôn nhá. Đọt nó đi dài, nó như cái cây đọt đó các bạn thấy không, nó đi cực kỳ là dài. Đi mà cây được như cái này là mình giữ được là cái bộ lá nó sẽ khỏe, nó nhăn rậm cây và cành nó nhăn to nhá. Và quan sát thì có một số vườn thì cũng đã thấy có hiện tượng là có đôi vườn là có hiện tượng là có bông chờ rồi các bác chị. Bông chờ đó là rất tuyệt vời luôn, tại vì những cái bông chờ mà mình giữ được đến cái giai đoạn mà mình làm bông làm trái, nó sẽ cực kỳ là nhiều hoa, dễ làm nha các bác chị. Đấy, được kích thích. Đây, những con rầy rệp này bắt đầu là tấn công này. Chứ mình mà không có cái cây chờ đó thì mình phải ép nước rồi hãm nước rồi kích cho thật mạnh thì nó mới ra được nhiều. Đối với những cây tơ, nên là mình có cái bông chờ là nó được lợi thế ở cái phần kích bông. Quan sát cái cây tơ này các bác chỉ thấy không, nhìn dần lá nó cực kỳ là đẹp luôn. Nên là mình không bảo vệ cái cây đọt này thì nó hư phát cây đọt này thì cũng uổng cực kỳ luôn. Còn về cái phân bón và chăm sóc nó thì trước giờ ông chia sẻ với các bác anh chị rất nhiều video rồi. Vừa rồi thì cũng đó tăng cường thêm 30-10-10 thì thấy cái đọt nó đi rất mạnh và cây nó sung xanh lá nhé. Kết hợp với thằng siêu rừng cây, rồi vua nợ gốc đấy, kết hợp các cái loại phân bón như combi nữa. Kết hợp thì hôm nay em cũng sẽ tăng cường thêm combi và các cái phân bón khác. Ở trong này thì cành bơi thì nó ra cũng tương đối là khỏe này. Đấy, những cái nét bơi này thì mình sẽ giữ lại để đến lúc thời kỳ bắt đầu làm bông thì mình sẽ cắt đi để tạo bông cho nó, tầm mầm cho nó này.
Cái này nó bị cái gì mà nó xoắn xoắn tít mù hay chưa các anh chị. Đó, lá sất này. Và để ý thì ở đây cũng có một số này, các anh chị quan sát là những cái mắt này ra này. Đó, đây là dạng những cái bông, gọi là những cái bông chờ đấy. Đây, những cái cuống mà năm ngoái mình cắt đi rồi thì nó sẽ mọc ra những cái bông chờ như thế này. Và những cái bông chờ này mà mình biết có thể điều chỉnh cho nó được ấy thì nó sẽ ra bông cho mình là đẹp luôn nhé. Còn nếu mà mình chăm sóc mà mạnh tay quá hoặc là ấy quá thì nó sẽ chuyển sang cái dạng như bông lá như thế này. Đấy, những cái chồi nó sẽ chuyển sang lá như này. Nên là giữa cái giai đoạn mà bông lá với bông làm bông thì nó cũng tương đối là mong manh nhé. Nên là nhiều khi bước vào thời kỳ ép nước và canh lượng bông thì cũng như thế thôi. Thì mình cũng quan sát là cái lượng bông của mình nó ra cỡ dài cỡ tầm lú cỡ tầm gần 2 phân hoặc là 1,5 phân 2 phân các chị. Thì mình sẽ vào nước thì lúc đó là nó sẽ ra bông cho mình. Còn nếu mà mình vào nước sớm quá thì nó lại sung, nó đẩy ra thành bông lá. Đấy, đó nhiều khi là cũng tham khảo được và cũng đã làm qua 1 năm rồi thì cũng có một chút kinh nghiệm rút ra. Thì cũng mong hy vọng rằng nó cũng sẽ những cái kinh nghiệm đó nó sẽ áp dụng được để cho mình có thể làm bông tốt hơn và giữ được cái vườn sầu riêng xanh tốt hơn nha các anh chị. Đấy. Đấy, nhìn cực kỳ là đẹp mắt, xanh bóng. Nên với cái thành phần thằng siêu giáp em để ý là thấy nhiều vườn vẫn bị đốm mắt cua rất nhiều, nhưng mà ở khu vườn này thì vẫn có nhưng mà ít nhé. Này, cái số lượng đốm mắt cua ít hơn. Này. Đấy. Nên đợt này em sẽ tăng cường thêm một đợt nữa. Đã mua 2 chai về rồi, nhưng mà đợt này mình sẽ tăng cường nhẹ cho nó để cho nó bám ở trên, vừa là cái siêu giáp là nó vừa chất bám dính luôn. Mình phun thuốc bảo vệ này, combi các thứ là nó sẽ bám vào trong lá. Nếu cái lỡ có mưa thì nó cũng đỡ rửa trôi nhé. Nó sẽ làm xanh lá, giữ được cái nấm đốm mắt cua này, là phòng được đốm mắt cua nhé, và xanh lá khỏe cây. Đấy. Đọt đi cực kỳ khỏe luôn. Đây những cây này, những cây này là em định năm nay là sẽ cho trái được các anh chị này, có nhiều cành rất to này. Đó, ở trong này thì nó hơi gom lại nhỏ một xí, nhưng mà ngoài thì nó cũng to lắm rồi. Nó đi xong cái cây đọt này nó khả năng là nó sẽ cành chắc mọc thêm một chút nữa, tăng cường thêm vuông ở gốc cho nó để cho cung cấp cái chất nhựa này, tạo cái mặt dần cho nó để cho nó đưa lên cành lên cây. Thì khi cây nó khỏe đó, thì mặt trận nó khỏe thì nó sẽ có thể là nuôi trái được. Này sâu này có thể thấy không, đó bắt đầu là lên là mò vào ăn lá luôn. Nên là mình bắt buộc phải xử lý, nếu không xử lý thì nó cũng phá hết. Nên là cho ra rồi mà không ấy được nó khoan. Đây nó chỉ quan sát cái mặt trận của nó này. Đó, cây mà lúc nào cứ mặt trận nó khỏe, cành nó có mặt trận khỏe thì nó sẽ nhanh to cành và làm trái nó sẽ dễ dàng hơn. Nên là mấy cái tơ này là bước vào năm đầu tiên này, đang thử nghiệm coi xem tình hình nó có thể làm trái được không, thành công không. Như năm ngoái cũng có một cây phía trong kia cũng thử làm để 3 trái mà rốt cuộc là sau là bị nấm với nó cũng rụng hết các anh chị, nó không thành công nhé. Cây đó thì năm nay năm thứ 4 thứ 5 gì rồi. Đấy, đối với những cây lớn này có cái dàn lá đi ra trước các chị thấy không, nó đã mở to và rất dài lá nhé. Còn phía trên thì vẫn đang tiếp tục phóng ra thêm một khúc nữa này. Đó thì đợt này sẽ tăng cường thêm thằng combi siêu rừng cây và thằng humic Hoa Kỳ để kích thích thêm cho bộ rễ cho nó mạnh, để nó đẩy thêm được cặp lá nào thì tốt cặp lá đó, và đồng thời nó cung cấp dinh dưỡng cho nó. Đó. Đây hôm nay thì em cũng chuẩn bị hết các loại thuốc đây rồi, thì cũng sẵn chia sẻ các bác chị qua để các bác chị nắm bắt thôi, tham khảo nhé. Đấy, cái tơ này. Đấy, đối với cây vườn trên của nhà ông già thì cũng đã kéo được cây đọt đó bây giờ thành công, thì lá nó đã phủ sum xê rồi. Đó, đối với cây bên trong kia các bác chị quan sát là chắc là nó bị nhiều trái quá, nó suy nhá, nó suy lá nó không, khi mình cắt cành xong là nhìn nó tạ tơ luôn, nhưng bây giờ là nó đã kín được cái cây rồi. Đây ngày hôm nay thì cũng đã sắm làm một bộ xịt thuốc sâu mới. Thì đợt vừa rồi bỏ đây cũng xịt lâu rồi các anh chị, nhưng mà
những người không tốt bụng, người ta đã vô người ta cắt cái ống này, họ lấy hết toàn bộ cái thuốc sâu, bình cái motor với cái máy xịt thuốc. Còn cái cuộn thuốc sâu này thì mình rải ở vườn nên người ta cắt, người ta bỏ lại, người ta không lấy. Thì đang còn được cái cuộn thuốc của các bạn chị, thì em cũng đã đổ cái này để đi kéo về. Đấy, làm 2 cái bánh để kéo đi kéo về, nhưng mà chưa ấy được, cũng lấy thiết kế cầm ra kéo cũng hơi mệt quá, cầm bằng tay kéo ra thì chỗ đi chỗ bằng chỗ không, nên là kéo cũng khó kéo quá. Bây giờ không biết kiểu gì thì để về sau nghiên cứu để làm cái chỗ này, rồi cột đằng sau xe máy rồi kéo cho dễ. Bên này thì làm thêm cái ống đạo thuốc đấy, làm cái đầu vòi này xả trực tiếp vào trong cái bình phi kia để cho nó đạo thuốc cho nó đều nhá. Đấy, còn mấy cái này thì bây giờ phải làm lại này, đó, là lấy cái ráp lại cái đường ống đó, tận dụng cái đường ống đó ráp lại. Motor thì motor 2,2 kg nhá. Bây giờ mình người ta ăn trộm người ta bán đi thì nó không được mấy đồng, nhưng mà mình làm lại bộ này là phải cả tầm bèo nhất cả tầm 3,5 triệu các anh chị. Cả motor cả bình cái loại bình đây là bình thuộc dạng là cũng là loại rẻ rồi. Đấy. Còn saxi rồi lung tung liên quan thì phải tầm 3,5 triệu mới làm được bộ này. Nên mình mất đi cái là mình không có làm các anh chị. Vừa rồi thì mấy cái cà phê tơ năm trước em để lại những chỗ không ảnh hưởng đến cà phê thì cũng đã hái xong rồi, cũng được hơn 3 triệu tiền cà tươi các anh chị. Còn những cây này thì chắc khả năng sang năm tới là bắt đầu nó mới cho loại được, mới để trồi thời gian thôi mà nó đã phóng ra cực kỳ là xanh tốt luôn này. Đó. Thì năm ngoái cũng thuộc kiểu mạnh tay quá, nên là những chỗ mình bảo thì cái cà nó năm ngoái nó cũng rẻ nhá, 40.000 ký, thì bảo thôi cũng phá bẻ đi, nó cũng lên chồi giống này, cũng để chồi nhá, xong bắt đầu là bẻ đi để cho nó sầu riêng nó phát triển. Nhưng mà mạnh tay quá, đôi chỗ là ví dụ nằm gần sầu riêng thì mình có thể bẻ đi được, còn những chỗ mà chưa ảnh hưởng là mình để, là năm nay là cũng có ăn, cũng kiếm được khá tiền rồi. Nhưng mà rốt cuộc là mạnh tay quá để bẻ đi hết, còn được ít cây, nó vừa rồi được có hơn 3 triệu tiền cà tươi, nói chung cũng kiếm thêm được ít tiền thuốc phân cho sầu riêng. Đấy, thì hôm nay em cũng đây, tăng cường thêm combi này. Đấy, combi Thái thì một phi thì bỏ một gói này 200 lít rồi các anh chị. Trước là bỏ đang thiếu, bỏ thêm một ít cái này đang dự trữ này. Còn một gói humic Hoa Kỳ này, humic Hoa Kỳ này mua cái loại humic tốt ấy. Thì hiện tại bây giờ là 120 một gói này. Đấy, một gói này là một gói humic Hoa Kỳ tốt nhá. Còn đây là cái thuốc phòng nhện đỏ, đấy, điều đặc trị nhện đỏ chứ không phải phòng. Đấy, nó là kết hợp với thuốc sâu để bảo vệ cho nhện đỏ nhá. Một cái như này là tương đương là như là hướng dẫn là 400 lít nước này các anh chị này. Đây. Lượng là 400 ml trên một héc này. Thì một cái này là tương đương với 400 lít nước thì chia làm 2 lần. Tại vì cái phi này thường là xịt cả 2 vườn, nếu mà xịt đậm là cỡ tầm hơn 1 phi thì mình để đợt sau mình tăng cường thêm cho nó. Rồi siêu dắt thì vừa rồi em cũng đã tăng cường thêm 2 chai, thì một chai đang để ở nhà, chai này đang mới con nhá. Thì vừa rồi xịt với quét gốc nó hết mất, nên là mua thêm 2 chai này nữa về để tăng cường thêm, để bảo vệ cho nó khỏi những cái bộ lam mới nó ra, nó khỏi bị nấm thán thư, nấm mắt cua. Đấy. Rồi, tăng cường thêm coi cái chai vuông này gốc để còn khúc này nữa, còn chưa được nửa chai thì bây giờ cũng trộn vào để tưới gốc cho nó, cùng cộng thêm thằng siêu rừng cây này. Đấy. Thì trước tiên thì em bước vào tưới gốc cho nó trước đã, tại vì hiện tại bây giờ thì cũng trời cũng đang còn hơi nắng nắng xí. Đúng ra thì tưới vào buổi sáng nó sẽ tốt hơn, nhưng mà buổi sáng mắc việc nên chưa ấy được, nên là cũng không ấy được. Thì bây giờ buổi chiều này ra thì cũng tầm 2-3 giờ rồi, thì bây giờ em sẽ tiến hành tưới gốc cho nó qua cái humic này, siêu rừng cây này, cộng vua đầu gốc này. Đấy, tưới gốc xong quay lại là sẽ xịt trên đỏ, rồi siêu hối giáp cộng với thuốc đây, thuốc là thuốc sâu nhé, thuốc bảo vệ thực vật. Thì với combi để xịt trên lá để cho nó dưỡng lá, bảo vệ lá cho nó khỏe nhé. Còn bây giờ thì em sẽ bước vào em nối mấy cái ống do nó ăn cắt trộm đi rồi, bây giờ thì mình sẽ nối lại và bước vào quá trình là tưới cho nó nhé. Thì cái bể nước này để ngoài sau mà hình như là nó bị lủng hay là sao đây mà nó cũng bị rút mất nước này các chị. Hôm trước là bỏ cũng đầy lắm mà sao hôm nay không biết nguyên nhân sao mà cái bể nước này nó lại rút mất cả tầm 15 phân rồi, là bơm đầy nó nhá. Bây giờ nó rút xong còn 15 phân rồi. Đấy.
Còn cái phi đây phi ủ cái dâm bụt đấy, bông quỳ các anh chị, mà nó nục lắm rồi, nhưng mà chưa có thời gian để mà vớt cái bã ra để ủ ớt vào cho nó làm cái thuốc sinh học, thì mình kết hợp với cái thuốc khác, mình xịt thử thử nghiệm coi là nó có bảo vệ được cái hiệu quả không, thì cũng chưa có thời gian để làm được. Cỏ thì bây giờ nó đã bắt đầu lên tốt lụ rồi, thì cũng xong đợt này xịt xong vài bữa nữa thì em sẽ cho nó hơi tốt hơn thêm một xí nữa để tiến hành phát sấp cho nó tiếp một lần nữa. Thì từ đây đến lúc làm bông thì chắc khả năng phải phát cỏ tầm 2 lần sấp nữa. Trong bồn thì mình sẽ là dọn cho sạch sẽ cho nó khô ráo để cho nó dễ làm nhé. Đấy, bây giờ thì bước vào pha thuốc và làm công tác chuẩn bị để xịt thuốc nha các anh chị. Đấy, sau khi đã ráp vặn siết cái inox đây, cái cùm siết nhé, bóp lại này. Đó, bên này cũng thế. Và bây giờ thì em sẽ bước vào quá trình pha thuốc cho nó nha các anh chị. Trước tiên thì mình sẽ đổ cái vua nở gốc này vào. Đấy, còn ít thì mình bỏ hơn nửa đi, còn lại một ít để sau lỡ mà thiếu kiểu gì cũng thiếu nhá. Một phi này là xịt tới gốc là không đủ đâu các anh chị, này chắc phải chia làm hai, một nửa thôi. Đấy. Đấy, một nửa, còn ở nhà một ít nữa. Đấy, tăng cường là vua là gốc. Trước là đã xịt đã tưới gốc cho nó là một nửa rồi, còn được nửa chai nên là bây giờ mình một nửa chai này mình chia làm hai. Còn thằng siêu rừng cây, siêu rừng cây thì mình cũng đổ áng nha. Nói chung đổ nhiều thì nó ăn nhiều, đổ ít ăn ít, nhưng mà mình chia nó ăn nhiều lần thì nó dễ hơn, nó hấp thụ tốt hơn. Đổ một lần nhiều quá thì nó ăn nó ngấm sâu, hoặc là cỏ nó ăn, hoặc là cái gì nó ăn mất thì mình lại ấy, mình đợi chia làm nhiều lần thì nó có lợi hơn. Ăn hết đợt này xong rồi đợt sau mình lại tăng cường tiếp cho nó nữa. Đấy, cho thêm xí trước khi bước vào thời kỳ làm bông, làm trái, nên là cho nó ăn thêm. Cái này cực kỳ thơm nhá, nó mùi thơm giống mùi mật mía nha các bạn chị. Rồi, bây giờ thì tiếp tục là Humic Hoa Kỳ. Đấy, Humic mà cái kia màu nâu cà phê, và Humic Hoa Kỳ thì lại có cái màu đen. Đấy, để xé ra, nó xé đầu kia rồi mà sao nó không đắt ra các chị, nó không đắt ra. Bây giờ xé đầu này. Đấy, nhỏ quá không ra, nhưng nó có hai lớp ở trong sao á. Đây, rách này rách hở ra mà nó vẫn chưa chịu ra nè các chị, nhưng chắc nó có lớp trong rồi. Để mà mở qua bên trong như thế nào. Đây, đợt trước thì cứ mở ra phát là đổ là nó một lớp thôi, mà đợt này Humic kiểu khác. Đấy, cái màu thì nó kiểu nó không đen bằng đợt trước, và nó có thêm một cái lớp bị bóng bên trong này bảo vệ cái gì. Đây, bảo sao đổ xé ra mà đổ nó không ra. Đây, còn nó màu gì đây, sẽ đổ nó không ra, đó là nó còn một lớp bên trong nữa. Mình chỉ đổ này. Nó cũng vẫn là màu đen, nhưng mà hình như là nó ít đen hơn cái thằng kia sao các chị, tức là cái màu đen thui rồi. Đấy, một phi mình pha từng đó rồi. Tí nữa thiếu rồi pha tiếp, chắc khả năng là nếu mà tưới như này là khả năng phải cỡ tầm hai phi mới được các bạn chị, 2 phi mới đủ ạ, có khi sợ hơn 2 phi đấy. Quấy cho nó đều, sau đó mình sẽ bỏ cái đảo thuốc, cái xịt thuốc kia vào là nó đảo, nó sủi lên là nó sẽ đều nữa. Quan trọng cái thằng Humic này. Nó bám lên cái gì chỗ nào để đen thui chỗ đó. Bây giờ thì đang kéo đọt và đang đi đọt thì mình có thể tăng cường thêm Humic nhé. Còn đến những thời kỳ mà hạ là hết qua một cái đợt cơi đọt rồi, để bước vào qua trên làm trái thì mình tưới Humic, nó lại rễ nó cũng đã già rồi, nó không đi đọt thì rễ nó cũng đã già, nó cũng sẽ không hấp thụ, mà nếu giả sử mình kích mạnh quá là rễ nó lại tiếp tục ra, hay lại đến thời kỳ kia nó đi đọt nó cũng chết dở. Cũng tùy theo thời điểm để mình làm nhé. Thì sẽ lấy cái cây này đảo qua một tí, xong bắt đầu là sẽ bỏ cái trộn thuốc vào, cái đảo thuốc xì thuốc vào.
Đấy, tổng hợp là thành một lớp màu đen. Bên này thì mình sẽ đưa cái đầu vòi phun vào. Đấy, đồng hồ mấy con chưa bóc bỏ bóng luôn. Em bảo là khi mất bò rồi mới đi lo làm chuồng đấy các anh chị. Lúc bỏ cứ sắt đi sắt về bất tiện quá, rồi lúc thấy kiểu cũng khu vực nghỉ cũng an toàn nên là cũng chủ quan cứ vất đại ở ngoài, đến lúc là mất rồi bây giờ mới rút kinh nghiệm. Thì cái cần này thì tí xịt thuốc ở trên thì mình mới sử dụng cái cần này, cần xịt này, cái xịt loa sẵn đây giới thiệu các anh chị luôn. Đấy, cần này là 80 phân nhé, nó xịt cực kỳ lợi thuốc bằng loa. Đấy. Đầu ti của nó là đồng tiền xu, là đồng sứ nhá, lâu mòn, cộng kết hợp của cái loa nó chắn gió, tăng giảm thì bót điều chỉnh theo hướng tay của mình nhé. Mạnh nhẹ là do cái tay của mình. Đấy, cứ tạm thời bỏ ở đây đã, bỏ chỗ nào cũng đi qua đi lại dậm phát gậy nó mất công nữa. Đấy, còn cái tưới phân thì có cái tay bóp hồi trước kia, bây giờ bỏ vào để bóp cho nó. Bây giờ em sẽ khởi động lên máy lên coi nó hoạt động như thế nào nhé. Máy mới lên là cũng chưa biết thế nào. Đấy, bây giờ thì cho nó hoạt động. Sao nó quay kiểu yếu sao các bạn chị? Hay là cái motor có vấn đề? Đấy. Rồi, thuốc bắt đầu bơm lên. Đấy, khi nó xả ra là nó trở về này. Rồi, đẩy áp lên nhé. Đó, bắt đầu lên đó. Bây giờ là đồng hồ nó lên cỡ tầm là lên là gần 4 kg rồi. Đây. Gần 4 kg. Hưng mặn thì mình xả mặn, nó nhẹ xả nhẹ nhé. Bắt đầu là sục. Rồi, bây giờ thì sẽ ra tiến hành tưới phân cho nó. Đấy. Này, chỗ này kéo lại đọt đã chưa, ổ lá đã chưa các anh chị, to này. Cây này bây giờ nó cũng đã rậm rạp rồi, xum xê rồi. Khi mình tưới qua như thế này, sau đó là mình khi mình tưới nước cho cái sầu riêng thì nó sẽ ngấm xuống dễ hơn nhé. Đấy, cái tơ này, tơ mới đi một cơi tán nó vươn ra dài rồi. Đây, bây giờ thì mình tưới phân thì tưới bằng cái này. Đấy, này xịt trên lá này để bón lá cũng ok luôn nhé. Đây, nhưng mà mình tí nữa mình xịt thuốc sâu với thuốc điện đỏ với đồ là mình không xịt lên trên nữa, chỉ xịt dưới thôi. Thơm cực kỳ luôn, nó ra nó bốc mùi thơm đó chị. Đấy. Kích thích bổ rễ, tăng cường dinh dưỡng để bổ rễ nó phát triển mạnh thêm, kéo được cây đọt ra, thêm được cặp lá nào thì hay cặp lá đó. Như cây này các anh chị thấy quan sát này. Đấy. Đó, trước cắt cần là nó tạ tơi nhá, nó giống như bị sầu riêng bị suy nhưng mà ra một cái cây đọt lá mới này, nhìn đã khắc hẳn luôn. Có nhiều người thì họ làm cái khóa họ bóp thôi. Cho nó bám ở trên đất, trên đồ đó, trên giường nó bám vào đó.
Sau mình tưới nước nó sẽ thấm xuống để nó mò lên ăn nhé. Trồng cái cây này nó chỉ quan sát cái gốc của nó này. Đấy, rạn đỏ gốc luôn. Nên cái cây cà phê này nó đâu có phải tưới phân tưới thuốc gì cho nó đâu. Nhiều khi nó hấp thụ kẽ rồi thuốc bên sầu riêng sang rồi cái thứ đó mà nó là xanh tốt này, đen luôn, nhanh phát triển. Đấy, cây kia. Đấy, bộ lá này. Đó, mình không xử lý cái là nó ăn hết rồi. Đây, bắt đầu dày rồi nhá. Đó. Đây, các bác anh chị quan sát này, lơ là trong vòng 15 ngày này, thấy không? Đó, một cái cành đầu đọt như này mà ba con bò xít như này. Đó, nó bám vô này. Thì thôi chứ nó cắn tả tơi cái lá là phải các bác chị. Đây, riêng một cái cành nó mà 3 con rồi. Đây, bộ lá này. Đấy, bộ lá mình dưỡng ra cái để lì lì một chút, nhưng mà thành ra là không hiệu quả thế nào luôn. Mình giảm được cái lượng thuốc mình đây, nhưng mà bây giờ là những cái số lá như này nó cắn này, thì các bạn chị thấy không, tả tơi hết lá luôn. Đây, sâu này. Đấy, sâu đang bám đó. Nào là sâu ăn lá này, bồ xít ăn lá này, nhện đỏ này, rầy xanh này, rầy bông này. Đấy, đủ thứ kiểu. Yeah. Thì nhau nó bám một lá này, nó ăn cái này thì lá nào còn được các anh chị này, yeah. Khuyết hết một khúc luôn. Đó này, dày đặc luôn. Đây là các bạn chỉ tốt nhất là cứ 10 ngày căn 10 ngày xử lý cho nó, trong thời kỳ nó đang còn đi đọt với ra mở lá với già lá nha các anh chị, chứ không kiểu này là cũng hơi bị gay go đấy. Đó, mới có đi đoạn em đã phát hiện được một mớ con cắn lá rồi đó, đủ thứ loại côn trùng cắn lá đấy. Này, ăn xong nó ỉa cả phân trong dưới này luôn này. Thấy khiếp chưa? Này, còn thêm cả ốc sên này. Đó, nó bay đi thấy chưa? Mình xịt nó bay đi quá chị. Này, ốc sên có ăn lá này. Đủ cái thành phần các loại con luôn. Rồi, sau khi đã xịt tưới gốc cho nó xong thì bây giờ em sẽ xử lý thuốc sâu, thuốc combi, rồi nhện đỏ đấy, để cho diệt mấy cái con côn trùng này nhá. Cái này mấy con côn trùng mà như đặc chỉ nó thì nó mới chết, chứ còn nhiều khi mà lạc thuốc thì có khi nó cũng không chết được các anh chị. Đấy, phải cấp tốc xử lý ngay. Trước tiên đây đổ thằng nhện đỏ trước. Cái này là tương đương với 400 đến 500 lít nước này. Cái này mình lấy gần một nửa, nó một cái màu hồng cực đẹp luôn này. Thấy chưa? Đó, cho nửa chai. Mình lơ là phát là mất việc liền, còn là cái chịu hậu quả liền, không phải mất việc nữa các bạn chị. Đáng lẽ là phòng từ trước thì nó đỡ biết bao nhiêu. Này, một gói combi này tương đương với là 200 lít nước nhé, 25g. Đấy, nó cũng có một cái màu xanh cực kỳ đẹp mắt. Lúc đấy là đang xịt mà tưới gốc mà đang còn xong rồi, mà đang còn dư gần nửa phi, cả humic, cả siêu dưỡng cây, rồi thằng vuông ở gốc của anh chị thì kệ nó trộn chung luôn để mà đổ xịt trên cây luôn.
Đấy, xong một gói. Và tiếp theo bây giờ thì thằng siêu giáp. Giáp này mình bỏ lên phòng là nấm cho nó thôi. Thằng siêu giáp thì nó có cái chất gọi là bám dính nha các anh chị. Nên là nó xịt tiếng hồ sau mà mưa thì nó cũng đỡ ảnh hưởng, đỡ trôi thuốc. Đấy, cho gần một nửa chai rồi, nửa chai cái thằng siêu giáp. Để nó cũng đã ảnh hưởng rồi. Bây giờ thì sẽ bỏ thêm hàm lượng thuốc bảo vệ thực vật để cho nó diệt mấy con côn trùng vừa mới chia sẻ của anh chị, tăng cường vào và em xịt nhé. Bây giờ xịt cây đúng không chị? Có con nào cho nó chết hết luôn. Một tuần sau sẽ xịt lại một lần nữa. Là nhện đỏ là nó còn sót cái trứng nào là mình sẽ xịt luôn cái nhện đỏ, cái trứng nhện đỏ luôn đó chị. Đấy, trứng loa này xịt cực xuống luôn. Rồi mặn ướt đậm luôn. Đấy, cũng đã xịt tưới gốc ở dưới, bón phân dinh dưỡng ở dưới, bảo vệ và thuốc bảo vệ phía trên, nhện đỏ, combi, rồi siêu áo giáp tăng cường diệt nấm, phòng ngừa nấm, thán thư, mắt cua, rồi bảo vệ bù lá. Các bạn chỉ cũng đã thấy là cái bầy con bồ xít này, mấy con côn trùng, con rầy rệp rất nhiều luôn. Mình lơ là trong vòng có 15 ngày, nửa tháng gì đó thôi mà nó ăn cái đó các chị. Nên là phải rút kinh nghiệm lần sau là cũng không nên để cố nhá. Nhiều khi vừa rồi cũng bảo để ráng lên cho nó đỡ tiền thuốc, nhưng mà rốt cuộc là nó bụp một phát là không kịp chờ tay đâu. Tại vì những con rầy, con bọ cánh cứng này là thường về tối là nó hay xâm nhập ra, nó ở trong những cái cỏ hoặc là nấp ở trong những cái bụi tiêu hoặc ở nơi đâu nó bay về là bắt đầu là nó mới xâm nhập, nó tấn công bổ lá mình. Bắt đầu từ chập choạng tối trở đi là bắt đầu là nó sẽ tấn công bổ lá nhá. Còn ban ngày có khi mình đi ra là vẫn có thấy nhưng mà ít hơn, nhưng mà ban tối là nó sẽ tập trung nhiều. Nhiều khi nó ở dưới cỏ này lên này thì nhiều nhà họ xịt, họ cũng đã có một cái kinh nghiệm như này thì cũng chia sẻ các bạn chỉ tham khảo nhá. Thì họ bảo là ví dụ như xịt về các cái bổ cân cứng này, các bổ xít bổ đồ á, những con mà ăn về tối này á, thì chiều đến thì mình xịt là nó đảm bảo nhất. Tại vì khi xịt mới xịt là cái lượng nước, lượng là hydro bám trên thuốc này thì nó ăn thì nó sẽ bị chết. Và nhiều nhà bảo sáng mai ra là vườn là thấy nó rụng đầy ở dưới gốc á, thì không biết thế nào để em xem coi mình xịt bần chiều. Trước giờ toàn xịt bần trưa bần sáng không chị. Thì bây giờ chuyển sang xịt bần chiều thử là xem như thế nào, có nó hiệu quả không, nó có diệt được những cái con côn trùng này không nhá. Thì cô bác chị cũng tham khảo nhá. Bây giờ thì cũng kết thúc một ngày làm việc của một nông dân Tây Nguyên chăm sóc cho dàn diễn viên điện tử sầu riêng đông con này. Hy vọng mong chờ nó sẽ phát triển để có thêm nguồn thu nhập nhá.
thì cũng chia sẻ với anh chị một thước phim giải trí. Rất mong sự đóng góp ý kiến ủng hộ của tất cả các bạn chị nhé. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các bạn chị ở các tập tiếp theo nhé.